Để xây dựng mạng neuron sâu, một sửa đổi cho phép toán tích chập cơ bản mà bạn cần thực sự sử dụng là phần đệm padding. Hãy xem nó hoạt động như thế nào. Những gì chúng ta đã thấy trong các video trước là nếu bạn lấy một hình ảnh 6x6 và chập nó với một bộ lọc 3x3, bạn sẽ thu được một đầu ra 4x4 với một ma trận 4x4. Và đó là bởi vì số lượng vị trí có thể cho bộ lọc 3x3 của bạn. Chỉ có 4x4 vị trí khả thi để bộ lọc 3x3 khớp với ma trận 6x6 của bạn. Và phép toán cho điều này hóa ra là nếu bạn có một hình ảnh n x n và chập nó với một bộ lọc f x f, thì kích thước của đầu ra sẽ là n-f cộng 1 x n-f cộng 1. Và trong ví dụ này, 6 trừ 3 cộng 1 bằng 4, đó là lý do tại sao bạn lại có đầu ra 4x4. Vì vậy, có hai nhược điểm đối với điều này. Một là nếu mỗi khi bạn áp dụng một toán tử tích chập, hình ảnh của bạn sẽ co lại. Vì vậy, chúng ta đã đi từ 6x6 xuống 4x4. Sau đó, bạn chỉ có thể làm điều này một vài lần trước khi hình ảnh của bạn bắt đầu trở nên thực sự nhỏ. Có thể nó co lại thành 1x1 hoặc một cái gì đó. Có thể bạn không muốn hình ảnh của mình co lại mỗi khi bạn phát hiện các cạnh hoặc phát hiện các đặc điểm khác trên đó. Vì vậy, đó là một nhược điểm. Và nhược điểm thứ hai là nếu bạn nhìn vào điểm ảnh ở góc của một cạnh, điểm ảnh nhỏ này chỉ được sử dụng trong một trong các đầu ra vì nó chạm vào vùng 3x3 đó. Trong khi đó, nếu bạn lấy một điểm ảnh ở giữa, chẳng hạn như điểm ảnh này, thì có rất nhiều vùng 3x3 chồng lên điểm ảnh đó. Và do đó, như thể các điểm ảnh ở các góc hoặc trên các cạnh được sử dụng ít hơn nhiều trong đầu ra. Vì vậy, bạn đang loại bỏ rất nhiều thông tin gần rìa của hình ảnh. Vì vậy, để giải quyết cả hai vấn đề này, cả đầu ra bị thu hẹp. Và khi chúng ta xây dựng mạng neuron sâu thực sự, bạn sẽ thấy lý do tại sao bạn không muốn hình ảnh bị thu hẹp ở mỗi bước. Bởi vì nếu bạn có một mạng sâu 100 lớp, thì nếu nó co lại một chút trên mỗi lớp, thì sau 100 lớp, bạn sẽ có một hình ảnh rất nhỏ. Vì vậy, đó là một vấn đề. Vấn đề khác là, bạn biết đấy, loại bỏ rất nhiều thông tin từ các cạnh của hình ảnh. Vì vậy, để khắc phục cả hai vấn đề này, những gì bạn có thể làm là trước khi áp dụng phép toán tích chập, bạn có thể đệm hình ảnh. Vì vậy, trong trường hợp này, giả sử bạn đệm hình ảnh với một đường viền bổ sung, với một đường viền bổ sung của một điểm ảnh xung quanh các cạnh. Vì vậy, nếu bạn làm điều đó, và sau đó, thay vì một hình ảnh 6x6, bạn đã đệm nó thành một hình ảnh 8x8. Và nếu bạn chập một hình ảnh 8x8 với một hình ảnh 3x3, bây giờ bạn sẽ nhận lại, không phải là 4x4, mà là một hình ảnh 6x6. Và vì vậy, bạn đã cố gắng giữ nguyên kích thước đầu vào ban đầu là 6x6. Vì vậy, theo quy ước, khi bạn đệm nó bằng các số 0. Và nếu P là lượng đệm. Vì vậy, trong trường hợp này, P bằng 1. Bởi vì chúng ta đang đệm xung quanh với một đường viền phụ của một điểm ảnh, thì đầu ra trở thành n cộng 2p trừ f cộng 1 nhân n cộng 2p trừ f nhân 1. Vì vậy, điều này trở thành 6 cộng 2 nhân 1 trừ d cộng 1 nhân với cùng một thứ và đó. Vì vậy, 6 cộng 2 trừ d cộng 1 bằng 6. Vì vậy, bạn sẽ có một hình ảnh 6x6 đang bảo toàn kích thước của chuỗi ban đầu. Vì vậy, điểm ảnh màu xanh lá cây này thực sự ảnh hưởng đến tất cả các ô này của đầu ra. Và do đó, tác động này của, bạn biết đấy, có thể không hoàn toàn loại bỏ, nhưng tính toán ít hơn thông tin từ cạnh hoặc từ góc của cạnh của hình ảnh được giảm bớt. Và tôi đã chỉ ra ở đây hiệu ứng của việc đệm đường viền chỉ bằng một điểm ảnh. Nếu bạn muốn, bạn cũng có thể đệm đường viền bằng 2 điểm ảnh. Trong trường hợp đó, tôi đoán bạn thêm một đường viền khác vào đây. Trên thực tế, bạn có thể đệm nó bằng nhiều điểm ảnh hơn nếu bạn chọn. Vì vậy, tôi đoán những gì tôi đang vẽ ở đây sẽ là một phần đệm bằng 2 hoặc P bằng 2. Về mặt đệm bao nhiêu,
Hóa ra có hai lựa chọn phổ biến được gọi là tích chập hợp lệ valid và tích chập giống nhau same. Tôi không chắc đây có phải là những cái tên hay không, nhưng trong một tích chập hợp lệ, điều này về cơ bản có nghĩa là không có phần đệm. Và trong trường hợp này, bạn có thể có một hình ảnh n nhân n được chập với một bộ lọc f nhân f, và điều này sẽ cung cấp cho bạn một đầu ra có kích thước n trừ f cộng 1 nhân n trừ f cộng 1. Vì vậy, đây giống như ví dụ chúng ta đã có trước đây từ các video trước, nơi chúng ta có một hình ảnh n nhân n được chập với bộ lọc 3 nhân 3, và điều đó mang lại cho bạn đầu ra 4 nhân 4. Lựa chọn phổ biến nhất khác của phần đệm được gọi là tích chập giống nhau. Và điều đó có nghĩa là khi bạn đệm thì kích thước đầu ra bằng kích thước đầu vào. Vì vậy, nếu bạn thực sự nhìn vào công thức này, khi bạn đệm bằng P điểm ảnh thì như thể n chuyển thành n cộng 2P. Và sau đó bạn có từ phần còn lại của cái này phải trừ f cộng 1. Vì vậy, khi bạn có một hình ảnh n nhân n và phần đệm của đường viền P điểm ảnh xung quanh, thì kích thước đầu ra cuối cùng là kích thước này, n cộng 2P trừ f cộng 1. Và vì vậy, nếu bạn muốn n cộng 2P trừ f cộng 1 bằng 1 để kích thước đầu ra bằng kích thước đầu vào, nếu bạn lấy cái này và giải cho, tôi đoán n sẽ triệt tiêu ở cả hai vế. Và nếu bạn giải cho P, điều này ngụ ý rằng P bằng f trừ 1 trên 2. Vì vậy, khi f là số lẻ, bằng cách chọn kích thước phần đệm như sau, bạn có thể đảm bảo rằng kích thước đầu ra bằng kích thước đầu vào. Và đó là lý do tại sao, ví dụ, khi bộ lọc là 3 x 3, như trong ví dụ ở slide trước, phần đệm sẽ làm cho kích thước đầu ra giống như kích thước đầu vào là 3 trừ 1 trên 2, là 1. Và như một ví dụ khác, nếu bộ lọc của bạn là 5 x 5, vì vậy nếu f bằng 5, thì nếu bạn cắm nó vào phương trình đó, bạn thấy rằng cần có phần đệm là 2 để giữ cho kích thước đầu ra giống như kích thước đầu vào khi bộ lọc là 5 x 5. Và theo quy ước trong thị giác máy tính, f thường là số lẻ. Nó thực sự hầu như luôn luôn là số lẻ. Và bạn hiếm khi thấy các bộ lọc có số chẵn, độ rộng bộ lọc sử dụng trong thị giác máy tính. Và tôi nghĩ có hai lý do cho điều đó. Một là nếu f là số chẵn, thì bạn cần một số phần đệm không đối xứng. Chỉ khi f là số lẻ, thì loại tích chập giống nhau này mới cho phần đệm tự nhiên. Chúng ta có thể đệm cùng kích thước xung quanh, thay vì đệm nhiều hơn ở bên trái và đệm ít hơn ở bên phải hoặc một cái gì đó không đối xứng. Và thứ hai, khi bạn có một bộ lọc có kích thước lẻ, chẳng hạn như 3 x 3 hoặc 5 x 5, thì nó có một vị trí trung tâm. Và đôi khi trong thị giác máy tính, thật tốt khi có một điểm ảnh mà bạn có thể gọi là điểm ảnh trung tâm. Vì vậy bạn có thể nói về vị trí của bộ lọc. Có lẽ không có lý do nào trong số này là một lý do tuyệt vời để sử dụng f gần như luôn luôn là số lẻ. Nhưng nếu bạn nhìn vào các tài liệu về thị giác máy tính, bạn sẽ thấy các bộ lọc 3 x 3 rất phổ biến. Bạn thấy một số bộ lọc 5 x 5, 7 x 7, bạn biết đấy. Và thực ra đôi khi sau này chúng ta cũng sẽ nói về các bộ lọc 1 x 1, và khi nào điều đó có ý nghĩa. Nhưng chỉ theo quy ước, tôi khuyên bạn cũng nên sử dụng các bộ lọc có số lẻ. Tôi nghĩ rằng bạn có thể có được hiệu suất tốt ngay cả khi bạn sử dụng một giá trị chẵn cho f. Nhưng nếu bạn tuân theo quy ước thị giác máy tính phổ biến, tôi thường chỉ sử dụng số lẻ. Vì vậy, bây giờ bạn đã thấy cách sử dụng các tích chập có đệm. Để chỉ định phần đệm cho một phép toán tích chập, bạn có thể chỉ định giá trị cho P, hoặc bạn có thể chỉ nói rằng đây là một tích chập hợp lệ, có nghĩa là P bằng 0, hoặc bạn có thể nói đây là một tích chập giống nhau, có nghĩa là đệm nhiều như bạn cần để đảm bảo rằng đầu ra có cùng kích thước với đầu vào. Vậy là xong phần đệm. Trong video tiếp theo, hãy nói về cách bạn có thể triển khai các tích chập với bước nhảy Strided Convolutions.